các em đã quay trở lại với Lisa Channel và chị đang cầm trên tay một quyển sách ngôi nhà búp bê có màu chủ đạo là màu xanh lá nè, rất là dễ thương và chúng ta sẽ vào bên trong. Và ngôi nhà này các em có thấy không nè, đồ nội thất thì toàn là màu vàng, trông rất là nổi bật đúng không nè. Và đây chính là nhà vệ sinh và phòng tắm nè, có vòi hoa sen. Còn đây là khu vực nấu ăn nè, chúng ta có tủ lạnh, bếp ga, bếp nướng và một bàn ăn rất to. Còn đây là phòng khách và một chỗ khu vực trang điểm nhỏ nè. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chơi nha. Các em thấy quyển sách này như thế nào nha? Hãy cho chị biết ở ngay bên dưới bình luận của video nhé. Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách này nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.